27 lời dạy của Đức Phật giúp bạn hết mỏi mệt, buông bỏ lo âu và tìm lại bình yên. Đây là 27 lời dạy được ghi lại từ Kinh Pháp Cú, Kinh Tăng Chi, Trung Bộ Kinh. Những lời đơn giản nhưng đầy sức nặng. Không phải lý thuyết suông, mà là kết tinh từ trí tuệ của một bậc giác ngộ, Đức Phật. Ngài không dạy để ai đó tôn thờ mình. Ngài chỉ ra con đường để mỗi người tự quay về với sự bình an trong chính mình. Và điều kỳ diệu là dù đã hơn 2.500 năm, những lời này vẫn đúng với bất kỳ ai, ở bất kỳ thời đại nào. Bạn không cần là người theo đạo Phật để hiểu hay để áp dụng. Bạn chỉ cần là người đang sống. Nếu một câu nào đó chạm vào lòng bạn, hãy để nó ở lại trong tim, như một hạt giống. Tới lúc nó sẽ nảy mầm. 1. Mình khổ vì cứ cố giữ những thứ không còn thuộc về mình. Có người từng níu một mối quan hệ đã không còn hơi ấm. Sáng vẫn gọi nhau dậy, tối vẫn chúc nhau ngủ ngon. Nhưng trong lòng thì lạnh. Lạnh như hai người đang ngồi cạnh, nhưng mỗi người quay mặt một hướng. Người ấy từng nói trong nước mắt, nếu con buông thì con còn lại gì? Bao nhiêu năm gắn đó, bao nhiêu thứ cùng mơ, cùng xây, cùng hy vọng, chẳng lẽ bỏ hết? Nhưng điều khiến con người mệt mỏi nhất không phải là chia tay, mà là níu kéo điều đã không còn tồn tại. Có những thứ dù mình có yêu, có cố, có hy sinh bao nhiêu cũng không thể giữ được, vì nó không dành cho mình, vì nó đã đến lúc rời đi. Buông không có nghĩa là mình yếu đuối. Buông là vì mình đã hiểu rằng càng nắm chặt càng đau, càng giữ lại càng nặng lòng. Có người nói buông là mất, nhưng thật ra buông là mở cho một điều mới có thể đến, mở cho lòng mình nhẹ lại, mở cho trái tim có chỗ mà thở, mà sống tiếp. Nhẹ nhàng như một chiếc lá lìa cành khi đến lúc, không cưỡng cầu, không oán trách, chỉ là đã đủ duyên thì ở lại, hết duyên thì đi. Buông là trí tuệ của người biết thương mình. 2. Tâm mình ra sao, đời mình sẽ như vậy. Có một người đàn ông sáng nào cũng cau có ra khỏi nhà, tối nào cũng thở dài trở về. Gặp ai anh cũng thấy khó chịu, kẹt xe thì bực, đồng nghiệp thì đáng ghét, cấp trên thì vô lý. Thậm chí con anh mới 4 tuổi thôi cũng bị anh la chỉ vì làm đổ ly nước. Anh cứ nghĩ đời mình khổ là do người khác làm khổ. Cho tới một ngày, anh bị mất việc. Và lần đầu tiên sau nhiều năm, anh không phải vội ra khỏi nhà, không kẹt xe, không deadline, không áp lực. Nhưng lạ thay, anh vẫn thấy khó chịu, vẫn thấy bực trong lòng. Không ai chọc giận mà vẫn bực. Lúc đó anh mới hiểu, nỗi khổ không đến từ bên ngoài, nó đến từ bên trong chính mình. Tâm mà không yên thì trời trong mấy cũng thấy u ám. Tâm mà loạn thì ngồi ở đâu cũng thấy ngột ngạt. Tâm hiền lành thì đời dịu dàng. Tâm bình an thì đời nhẹ nhàng. Tâm đầy nghi ngờ thì đâu đâu cũng thấy hiểm họa. Tâm đầy yêu thương thì đâu đâu cũng thấy người đáng thương. Cho nên đừng đổ lỗi cho đời nữa. Hãy quay lại nhìn tâm mình. Tâm lăng xăng thì đời xáo trộn. Tâm lặng xuống rồi, đời tự nhiên cũng sẽ yên. Đời là tấm gương, tâm là khuôn mặt. Mình cau mày thì gương không thể mỉm cười được đâu. 3. Lo lắng nhiều là vì mình tham nhiều. Có một người trẻ làm bao nhiêu cũng thấy thiếu. Lương tăng nhưng nỗi lo cũng tăng. Mua được xe thì lo lên đời xe mới. Vừa trả xong nợ học phí đã nghĩ tới mua nhà. Cứ hết việc này lại đến việc khác. Lúc nào cũng thấp thỏm, cũng căng thẳng, không phút nào thấy đủ. Một lần giữa đêm mất ngủ,
Người ấy buột miệng thở dài. Sao càng có nhiều, lòng càng không yên? Vì có nhiều nhưng chưa từng biết đủ. Vì trong tâm vẫn tham. Tham không chỉ là ham tiền, ham của. Tham còn là ham người khác công nhận mình, ham được yêu, được hơn nữa. Người biết đủ, dù ăn cơm rau cũng thấy ngon. Người tham ở biệt thự cũng không thấy yên. Lo là hệ quả của tham. Tham càng nhiều, lo càng lớn. Càng nắm nhiều thứ trong tay, càng sợ mất. Càng muốn được nhiều, càng sợ thiếu. Cuối cùng chẳng có gì là thực sự của mình ngoài nỗi bất an. Buông bớt tham, lòng sẽ nhẹ. Biết đủ, lòng sẽ yên. Không phải không phấn đấu, mà là biết điểm dừng. Không phải không mơ, mà là không biến giấc mơ thành gánh nặng. Đủ không nằm ở chỗ mình có bao nhiêu, mà là ở chỗ mình có thể mỉm cười với những gì đang có. 4. Cuộc đời này không có gì mãi mãi. Có một người từng khóc ròng vì mất đi người mình yêu thương nhất. Họ từng nghĩ, sao trời bất công như vậy? Sao người tốt lại ra đi? Sao nỗi đau này không chịu dừng lại? Nhưng rồi năm tháng qua đi, vết thương cũng lành lại. Có những ngày vẫn nhớ nhưng không còn khóc nữa. Có những lúc chạnh lòng nhưng biết chấp nhận. Vì sau cùng, ai rồi cũng phải học một điều. Không có gì là mãi mãi. Người thương sẽ có lúc xa, vật quý sẽ có lúc mất, đau khổ cũng sẽ có lúc qua, và hạnh phúc cũng không thể giữ hoài. Đời là dòng sông chảy, mỗi khoảnh khắc đều mới, mỗi ngày đều khác. Nếu cứ níu quá khứ, lòng sẽ khổ. Nếu quá sợ tương lai, lòng sẽ lo. Chỉ khi sống trọn cho hiện tại mới là sống thật. Biết vô thường không phải để bi quan, mà để thương nhau nhiều hơn khi còn có nhau, để trân quý từng lần gặp gỡ, để bớt giận, bớt trách, bớt hơn thua. Vì một cái ôm hôm nay có thể là lần cuối, một cái nắm tay hôm nay, ngày mai chưa chắc còn. Hiểu vô thường là bắt đầu tỉnh thức. 5. Gieo gì thì gặt nấy, nhân nào quả nấy. Một người đàn ông nọ suốt tuổi trẻ chỉ nghĩ đến chuyện làm giàu. Anh làm đủ mọi cách, vay nợ, đầu cơ, lách luật, nói dối. Có lần vì giữ hợp đồng, anh đẩy một người bạn thân vào thế phá sản. Anh nói, chỉ là làm ăn thôi mà, ai cũng vì miếng cơm. Anh giàu thật, xe đẹp, nhà to. Nhưng đến một ngày, con trai anh bỏ học, trộm tiền, bị bắt. Anh giận dữ mắng, tại sao con lại sống như vậy? Đứa con chỉ lặng lẽ hỏi lại, ba sống sao, con sống vậy? Lúc đó, anh mới sững người. Tất cả những gì anh từng gieo, sự tính toán, sự lừa dối, sự bất chấp, đã trở thành cây quả anh đang gặt. Không ở đâu xa, ngay trong chính gia đình anh. Gieo thiện, gặt lành, gieo ác, gặt khổ. Đó không phải là lời hù dọa, mà là sự thật, như bóng theo hình, như vang theo tiếng. Nhưng quả chưa từng thiên vị một ai. Sống trên đời, đừng lo ai đang làm gì với mình. Hãy lo mình đang làm gì với người khác. Vì quả không đến ngay, nhưng chắc chắn đến. Gieo một lời tốt, một hành động lành, một ý nghĩ sáng, rồi cứ yên tâm mà sống. Vì điều lành sẽ tìm về, chậm cũng được, nhưng chắc chắn sẽ về. 6. Người biết đủ là người hạnh phúc. Có người từng nói, nếu con có căn nhà riêng, con sẽ bớt lo. Rồi có nhà, lại lo trả nợ, rồi lo sửa nhà, rồi lo mua thêm đất. Rồi lại nói, nếu con lấy được người thương con thật lòng, con sẽ an yên. Lấy được rồi, lại lo giữ, lại lo mất, lại lo người ta thay lòng. Cứ vậy, suốt cả đời, tưởng mình đang sống để đi tới đâu, hóa ra chỉ đang chạy vòng quanh. Người không biết đủ thì không ở đâu cũng thấy thiếu, không lúc nào thấy yên, không ai đủ tốt, không điều gì đủ vui. Còn người biết đủ thì cơm rau cũng thấy ấm, nhà nhỏ cũng thấy vui. Không cần hơn ai, chỉ cần không thua chính mình của hôm qua. Biết đủ không có nghĩa là an phận, mà là trong lúc cố gắng, lòng vẫn không quen biết ơn. Và trong lúc cố gắng, không lấy sự so sánh với người khác
làm thước đo hạnh phúc của mình. Biết đủ là dấu hiệu của người có nội tâm mạnh mẽ, không cần chứng minh, không cần ganh đua, không cần chạy theo tiếng vỗ tay bên ngoài, chỉ cần yên với chính mình, vậy là đủ. 7. Khi buông mới có tay để đón điều mới. Có người từng nắm chặt một cánh cửa đã khép, mỗi ngày đứng trước cửa đó, vừa khóc vừa đợi người quay lại, đợi một lời xin lỗi, đợi một phép màu. Nhưng năm tháng cứ thế trôi, người không về, cửa không mở, lòng thì mệt mỏi. Một hôm, họ tình cờ quay đầu lại và thấy sau lưng có một cánh cửa khác, mở toang, sáng trưng, ấm áp. Nhưng để bước vào đó, phải buông tay khỏi cánh cửa cũ. Cuộc sống là vậy. Mỗi khi nắm chặt một điều không còn thuộc về mình, thì cũng là lúc mình tự đánh mất cơ hội cho điều tốt đẹp khác bước vào. Buông không có nghĩa là bỏ cuộc. Buông là chuyển hóa, là không cố kiểm soát điều không thể kiểm soát, là chọn an yên thay vì cố chấp. Như bàn tay, chỉ khi thả ra mới cầm được thứ mới. Còn nếu cứ giữ hoài một cúc đá thì lấy gì mà đón một đóa hoa? Đừng sợ mất. Thứ gì là của mình, dù có đi xa cũng sẽ tìm đường quay về. Còn thứ không phải thì có giữ cũng tuột tay. Buông là khoảng trống để hạnh phúc tìm chỗ mà ở lại. 8. Quá khứ đã qua, tương lai chưa tới. Sống cho hôm nay, đó mới là sống thật. Có người từng sống mãi trong quá khứ, hối hận vì những điều đã lỡ, nuối tiếc những người đã xa. Mỗi đêm trước khi ngủ, lại tự trách mình. Giá như hôm đó, mình đừng nói câu đó. Giá như mình giữ người ấy lại. Rồi có lúc lại lo sợ tương lai, sợ bệnh, sợ nghèo, sợ một mình, sợ người thân bỏ mình mà đi. Chưa tới mà đã thấy bất an. Cứ như vậy, ngày nào cũng mang theo hai cục đá. Một cục tên là quá khứ, một cục tên là tương lai. Gồng lên mà sống, mệt. Người tỉnh thức không nằm ở chỗ quên quá khứ hay không lo tương lai, mà là biết hiện tại mới là điều thực sự mình có. Là hơi thở này, là ánh sáng đang rọi qua cửa sổ, là người đang ngồi bên cạnh, là ly trà còn ấm trên tay. Sống sâu từng khoảnh khắc, sống như thể hôm nay là ngày cuối. Không vội, không tiếc, không sợ. Hiện tại là món quà, mở ra đi, kẻo trễ. 9. An yên là thứ không ai trao, chỉ mình tự tìm được. Có người từng nghĩ, nếu con lấy được người mình thương, con sẽ hạnh phúc. Rồi lấy được, nhưng rồi lại khổ. Người kia không như mong đợi. Lại nghĩ, nếu con đổi công việc khác, thu nhập cao hơn, môi trường tốt hơn, chắc lòng sẽ yên. Đổi rồi, lại thấy mệt theo kiểu khác. Và cứ thế, hết lần này đến lần khác. Tìm an yên bên ngoài, nhưng chưa bao giờ thấy đủ. Vì an yên không nằm ở chỗ bạn sống đâu, làm gì, bên ai, mà nằm ở cách bạn đối diện với chính mình. Người càng đi tìm sự an từ bên ngoài, càng dễ thất vọng. Vì đời thay đổi mỗi ngày, hôm nay thế này, ngày mai thế khác. Người cũng đổi, việc cũng đổi. Tiền tài, danh tiếng, tình cảm đều không có gì chắc chắn. Chỉ có khi quay về với chính mình, nhìn sâu vào tâm, thấy được nỗi sợ, nỗi mong cầu, sự so sánh, rồi buông xuống. Lúc đó, an yên mới có chỗ mà lớn lên. An yên thật sự không ồn ào. Nó đến nhẹ như hơi thở, nhẹ như một buổi chiều không mong gì hơn ngoài ánh nắng và tiếng chim. 10. Biết ơn là chìa khóa mở cánh cửa hạnh phúc. Có người từng sống trong nhà cao cửa rộng, nhưng lúc nào cũng thấy thiếu. Đi xe đẹp, vẫn thấy thua người ta. Ăn ngon mặc đẹp, du lịch khắp nơi, nhưng lòng thì trống rỗng. Rồi một ngày, bệnh, nằm trên giường, không ăn được, không đi đâu được. Mới nhận ra được khỏe mạnh là hạnh phúc, được đi lại là may mắn. Được có người bên cạnh hỏi, hôm nay đỡ chưa? Là một món quà. Khi còn quá nhiều thứ, ta dễ quên trân quý. Khi mất đi, mới thấy từng điều nhỏ
cũng quý giá vô cùng. Người biết ơn sẽ thấy ngày nào cũng đáng sống. Người hay than phiền thì dù sống giữa hoa cũng thấy buồn. Biết ơn không phải là để trở thành người tử tế, mà là để lòng mình nhẹ, để hạnh phúc không bỏ quên mình giữa những ngày quá vội. Có một phép màu kỳ lạ, người biết ơn luôn là người hạnh phúc nhất. 11. Đừng quên thương chính mình. Có một người mẹ già, suốt đời chỉ sống cho chồng con. Hồi còn trẻ, bà từ chối công việc yêu thích vì phải lo cơm nước. Khi bệnh, bà giấu. Khi mệt, bà nén. Khi buồn, bà im. Chỉ biết làm, biết chịu, biết hy sinh. Cứ tưởng như vậy là thương yêu đúng nghĩa. Rồi một hôm, bà ngã quỵ trong bếp. Lúc nằm viện, bà mới nói với con gái một câu khiến ai cũng lặng người. Má thương tụi bay quá, mà má quên thương má. Chúng ta thường nghĩ yêu thương là hướng ra ngoài, nhưng quên mất không thể rót nước từ một chiếc ly rỗng. Mình phải đầy thì mới đủ cho đi. Thương chính mình không phải là ích kỷ, mà là biết chăm sóc thân tâm, là không ép mình gồng mãi, là ngủ sớm hơn một chút, là ăn một bữa ngon, là ngồi lặng vài phút mỗi ngày để thở chậm lại. Thương mình là ngưng so sánh, là tha thứ cho lỗi lầm cũ, là không nói những lời nặng nề với bản thân trong đầu, là biết nói không khi cần và biết ôm lấy mình khi chẳng ai làm điều đó. Đức Phật từng dạy, trong toàn thể vũ trụ, không ai xứng đáng với tình thương của bạn hơn chính bạn. Vì vậy, trước khi lo cho ai, xin hãy hỏi mình đã thật sự yên chưa? Và nếu chưa, hãy bắt đầu từ hôm nay. 12. Lười biếng là con đường ngắn nhất dẫn đến khổ. Có một cậu thanh niên rất thông minh, nói chuyện đâu ra đó, mơ ước lớn, hoài bão nhiều, nhưng có một điểm là lười. Lười học, lười bắt đầu, lười cả việc sửa mình. Việc gì cũng để mai, việc gì cũng thấy khó, việc gì cũng đợi có hứng rồi mới làm. Và thế là năm này qua năm khác vẫn đứng yên một chỗ. Bạn bè thì tiến lên, còn cậu thì đổ lỗi. Tại ba má không giúp, tại đời bất công, tại xã hội cạnh tranh. Nhưng thật ra, cái ngáng chân lớn nhất là chính mình. Đức Phật từng ví người buông lung, lười biếng như người đã chết dù còn thở, vì họ không sống thật, không trưởng thành, không đi tới đâu. Còn người tinh tấn, dù chậm, nhưng từng bước chắc chắn sẽ đến đích. Lười không chỉ làm ta nghèo vật chất, mà còn làm ta nghèo tinh thần. Vì khi không hành động, ta mất niềm tin vào chính mình, mất luôn cả sự tôn trọng từ người khác. Đừng mong điều lớn nếu không chịu làm việc nhỏ. Muốn leo núi cao, phải bước từ bậc thấp. Muốn thấy hoa nở, phải chăm đất mỗi ngày. Người siêng năng không cần giỏi hơn ai, chỉ cần mỗi ngày tốt hơn mình hôm qua. Từng chút, rồi sẽ tới. Tinh tấn là hạt giống của an vui. 13. Tựa vào Pháp, tựa vào chính mình, chớ mong phép màu. Có người đi chùa rất thường, mỗi lần gặp chuyện buồn, chuyện khổ là lại tới chùa cầu an, cầu bình yên. Mua nhang thật thơm, lễ thật lớn, có lần còn rải cả tiền vàng lên điện Phật, chỉ mong điều mình cầu sớm linh. Nhưng rồi về nhà vẫn sống y như cũ, vẫn giận là hét, vẫn buồn là đổ lỗi, vẫn lừa dối khi có lợi, vẫn sống theo bản ngã, không chịu sửa mình và rồi thất vọng. Sao Phật không giúp con? Sao con khấn hoài mà chẳng thấy gì thay đổi? Sự thật là Phật không ban phép màu, Phật chỉ đường, nhưng đi là việc của mình. Tựa vào Pháp là học hiểu những lời dạy như ngọn đèn giữa đêm. Tựa vào chính mình là lấy ánh sáng đó mà bước. Dù đường có dài, có mệt, nhưng từng bước chân chân thật
sẽ dẫn đến nơi bình yên. Không có ai thay ta tu, không có ai gánh giúp nghiệp. Mỗi hành động, mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói đều là nhân đang gieo. Và muốn thay đổi đời mình thì phải thay đổi chính mình. Phép màu không ở đâu xa. Phép màu là khi ta dám nhìn lại, dám buông bỏ cái cũ, dám sống tử tế mỗi ngày. Tu không phải để mong linh, tu là để sống đúng. Và đúng rồi thì tự nhiên an. 14. Tránh làm điều ác, siêng làm việc thiện, giữ lòng thanh tịnh, vậy là đủ. Có người nghĩ muốn hạnh phúc thì phải giàu có, phải nổi tiếng, phải quyền lực. Nhưng rồi khi đã có hết những điều đó, họ vẫn không thấy yên, vì hạnh phúc thật ra rất đơn giản. Nó nằm ngay trong cách sống của mình mỗi ngày. Có một người sống trong ngôi làng nhỏ, không giàu sang, nhưng ai gặp cũng thương. Vì sao? Vì mỗi ngày ông đều sống rất tử tế. Thấy ai khó khăn, ông giúp một tay. Thấy ai buồn, ông đến an ủi. Ông không làm gì lớn lao cả, chỉ là việc thiện nhỏ bé mỗi ngày. Nhưng cuộc đời ông luôn đầy niềm vui. Tránh xa cái ác, làm nhiều điều lành, giữ tâm mình sạch sẽ, chính là điều Đức Phật dạy, đơn giản mà sâu sắc. Không cần đợi ngày giàu sang mới giúp đỡ người khác. Không cần chờ lúc hoàn hảo mới sống tử tế. Bắt đầu ngay từ hôm nay, từ những việc nhỏ bé nhất. Hạnh phúc không nằm ở đâu xa, nó nằm ngay trong cách mình sống mỗi ngày. Chỉ cần giữ lòng không làm điều ác, siêng năng làm việc lành, tâm sẽ tự nhiên nhẹ nhàng, bình an. 15. Tâm mình có sạch không, chỉ mình biết. Có một người bề ngoài lúc nào cũng nở niềm, hòa nhã, được lòng tất cả mọi người. Ai cũng khen, anh ấy tốt quá. Nhưng chỉ riêng anh biết, trong lòng mình đầy những toan tính, ghen tị và giận dữ. Một hôm, khi ngồi một mình, anh tự hỏi, sao người ngoài nghĩ mình tốt, nhưng lòng mình không bao giờ thấy yên. Vì cái tốt bề ngoài chỉ là lớp áo, cái bên trong mới là thật. Chỉ có mình mới biết rõ tâm mình sạch hay không. Tâm sạch là khi làm việc gì cũng xuất phát từ lòng chân thật, không vụ lợi. Là khi thương ai, không mong đền đáp. Là khi giúp ai, không chờ trả ơn. Có thể người ngoài không thấy, nhưng bản thân mình sẽ biết. Và khi tâm đã thực sự trong sáng, thì niềm an vui tự nhiên tìm đến. Không cần ai biết, không cần ai khen. Tâm sạch chính là ngọn đèn sáng nhất, soi đường ta đi. 16. Gần người tốt như vào vườn hoa, gần người xấu như vào chợ khá. Có người từng than phiền, sao cuộc sống tôi cứ mãi rối ren, mệt mỏi. Nhưng khi nhìn kỹ, hóa ra những người quanh họ lúc nào cũng than thở, trách móc, chỉ trích. Tâm trạng xấu cứ thế lây lan. Nhưng rồi cũng người đó, khi đổi bạn, đổi môi trường sống, lại thấy lòng mình nhẹ nhàng, vui vẻ hơn hẳn. Vì sao? Vì tâm mình giống như miếng bọt biển. Ở gần người tốt sẽ hấp thụ năng lượng tốt, ở gần người xấu sẽ hấp thụ năng lượng tiêu cực. Đức Phật dạy rằng, chọn bạn mà chơi, chọn môi trường mà sống. Vì người tốt sẽ giúp mình tiến lên, còn người xấu sẽ kéo mình xuống. Gần người tốt không chỉ là để học điều tốt, mà còn để nuôi dưỡng một trái tim bình yên. Còn gần người tiêu cực, dẫu mạnh mẽ đến mấy, sớm muộn cũng mỏi mệt. Chọn bạn đúng chính là chọn bình yên cho cuộc đời mình. 17. Hận thù không thể hóa giải bằng hận thù. Chỉ có tình thương mới làm được điều đó. Có hai người hàng xóm sống cạnh nhau suốt mấy chục năm, nhưng không nhìn mặt nhau. Chỉ vì một hiểu lầm nhỏ, một lời nói qua lại. Họ nuôi mối thù dai dẳng từ đời cha đến đời con. Mỗi lần gặp mặt là ánh mắt sắc lạnh, lời nói chăm chọc, gây gổ. Cả hai gia đình đều mệt mỏi, nhưng không ai chịu buông. Rồi một hôm, người hàng xóm nọ bị bệnh nặng. Trong lúc đau yếu, không ai chăm sóc. Chính người láng giềng kia
đã đến tận giường bệnh, giúp đỡ, chăm nom từng ngày. Ban đầu là sự ngạc nhiên, rồi xúc động. Những mối thù tưởng chừng không thể hóa giải, cuối cùng tan biến như chưa từng tồn lại. Hận thù là ngọn lửa, càng nuôi càng lớn. Người trả thù, lòng không bao giờ an. Người bị trả thù, lòng cũng luôn bất an. Chỉ có tình thương mới dập tắt được lửa hận. Khi tha thứ, ta không chỉ giải thoát người khác, mà còn giải thoát chính mình khỏi gánh nặng suốt đời. Hãy nhớ rằng, mỗi lần ta tha thứ là một lần trái tim ta mạnh mẽ hơn. Đó chính là sức mạnh thật sự của lòng từ bi mà Đức Phật dạy. 18. Giữ giận là tự đầu độc tâm mình. Con người mỗi khi tức giận hai, cứ giữ mãi trong lòng. Đêm không ngủ được, ngày không vui nổi. Từng suy nghĩ, từng lời nói cứ lặp đi lặp lại trong đầu, khiến lòng ngày càng héo úa. Một hôm, có người khuyên rằng, giữ giận trong lòng cũng giống như uống thuốc độc mà mong người khác chết. Thật ra, chỉ có chính mình là người khổ nhất. Lúc ấy, người đó mới tỉnh ra. Giận người khác mà chính mình lại là người đau lòng nhiều nhất. Giận dữ là chất độc mà mình tự chế ra, tự uống vào lòng. Người mình giận có thể chẳng hay biết gì, vẫn vô tư sống vui vẻ, trong khi chính mình lại gánh hết nỗi đau. Học cách buông giận không phải để tha cho người kia, mà là để mình được yên, để mình được tự do khỏi những suy nghĩ nặng nề. Tha thứ không phải yếu đuối, mà là sức mạnh lớn nhất mà tâm hồn có thể có được. Khi buông giận, lòng nhẹ như mây trời sau cơn giông. 20. Dùng lòng hiền, thắng dữ dằn, lấy chân thành, thắng gian dối. Có người hỏi Đức Phật, con phải làm sao khi gặp người gian dối, dữ dằn, luôn gây khó dễ cho con? Đức Phật nhẹ nhàng đáp, dùng lòng hiền để thắng sự hung dữ, dùng chân thành để thắng gian dối. Có câu chuyện về một người buôn bán, luôn sống chân thành và tử tế. Một lần, anh bị một người lừa hết tài sản. Mọi người khuyên anh phải kiện tụng, trả thù. Nhưng anh chọn im lặng, tiếp tục sống tốt. Nhiều năm sau, chính người từng lừa dối anh quay lại, xin lỗi và trả lại mọi thứ. Người ấy nói rằng, chính sự chân thành và hiền lành của anh đã khiến tôi phải thay đổi. Cuộc đời này, gặp dữ đừng dùng dữ đáp trả, gặp dối trá đừng dùng dối trá để đấu lại. Vì như vậy, cuộc đời sẽ chỉ thêm tối tăm. Lấy hiền lành chân thật làm sức mạnh, đó mới là cách sống mà Đức Phật dạy, là cách sống mà lòng mình luôn nhẹ nhàng, bình an nhất. 20. Một lời nói tử tế có thể cứu được một người. Có một cô gái trẻ luôn vui vẻ, hoạt bát trước mặt mọi người. Nhưng ít ai biết, sâu bên trong, cô đang mang một nỗi buồn rất lớn. Cô từng nghĩ đến chuyện bỏ cuộc. Một hôm, giữa lúc tuyệt vọng nhất, cô vô tình nhận được một tin nhắn từ một người bạn cũ. Lâu rồi không gặp, mình nhớ cậu lắm. Cậu có ổn không? Có gì cần nói, cứ kể cho mình nghe nhé. Chỉ một dòng tin nhắn nhỏ bé, đơn giản vậy thôi, nhưng lại cứu cô khỏi vực thẳm. Vì lúc ấy, cô biết rằng giữa thế giới rộng lớn này vẫn có người quan tâm đến mình. Chúng ta thường không biết một lời nói của mình có sức mạnh lớn đến mức nào. Có những lời nói có thể nâng người khác đứng dậy, cho họ niềm tin để sống tiếp. Và cũng có những lời nói có thể khiến người khác đau lòng cả đời. Mỗi ngày, chúng ta đều có cơ hội để nói những lời đẹp đẽ, tử tế. Chỉ cần một lời động viên, một câu hỏi han chân thành, một lời khen nhỏ thôi, cũng có thể thay đổi một ngày của ai đó, thậm chí thay đổi cả cuộc đời họ. Đức Phật dạy, lời nói là một dạng nhân quả rất mạnh. Nói điều lành sẽ nhận điều lành. Hãy để mỗi lời nói ra đều là ánh sáng, là hơi ấm, là chỗ dựa cho ai đó cần mình. 21. Nói nhiều chưa chắc đã tốt, nói đúng mới là quan trọng. Có người rất giỏi nói chuyện, gặp ai cũng kể đủ thứ chuyện trên đời. Nhưng nói nhiều không đồng nghĩa với nói hay. Có khi càng nói, càng dễ mắc sai lầm. Lời nói
giống như mũi tên, khi đã bắn đi thì không lấy lại được. Một vị thầy tu già từng dạy học trò rằng, nếu lời nói của con không đẹp hơn sự im lặng, thì tốt nhất hãy im lặng. Bởi vì không phải lúc nào lời nói cũng cần thiết. Đôi khi, sự im lặng đúng lúc lại có sức mạnh hơn ngàn lời nói. Nói đúng không chỉ là nói sự thật, mà còn là nói đúng thời điểm, đúng tình huống, đúng đối tượng. Một lời nói đúng lúc có thể hóa giải xung đột, xoa dịu nỗi đau hoặc mở ra một cơ hội mới. Hãy nhớ rằng, lời nói là một nghệ thuật. Người biết nói đúng, dù nói ít, nhưng lời nào cũng giá trị. Còn người nói nhiều mà không suy nghĩ sẽ chỉ mang lại sự mệt mỏi cho người khác và chính mình. Nói đúng là trí tuệ của người tỉnh thức. 22. Bình tĩnh trước khen chê, đó mới là bản lĩnh thật sự. Có một người luôn sống dựa trên ý kiến người khác. Ai khen thì vui cả ngày, ai chê thì buồn không dứt. Cuộc sống như chiếc lá trong gió, lúc lên lúc xuống, không bao giờ ổn định. Một hôm, anh tìm gặp một vị thiền sư và hỏi, làm sao để con không còn khổ sở vì những lời khen chê của người khác? Vị thiền sư trả lời rất nhẹ nhàng, nếu con sống bằng lời khen của người khác, con cũng sẽ chết bởi lời chê của họ. Vì thực ra, khen hay chê cũng chỉ là những âm thanh thoáng qua. Người khen hôm nay có thể chê ngày mai, người chê hôm nay, ngày mai có thể khen ngợi. Nếu cứ chạy theo những điều ấy, ta sẽ không bao giờ được yên. Bình tĩnh trước khen chê không phải là vô cảm, mà là biết rõ giá trị thật của mình. Là không cần lời người khác xác nhận mới tin rằng mình ổn. Là biết vui khi được khen, nhưng không kiêu ngạo. Biết nghe lời chê, nhưng không suy sụp. Đức Phật dạy rằng, người trí không lung lay trước khen chê, như tảng đá vững vàng trước gió. Bình tĩnh chính là sức mạnh thực sự của người trưởng thành. 23. Càng cho đi yêu thương, mình càng nhận lại hạnh phúc. Có một phụ nữ già, cuộc sống rất đơn sơ. Bà sống một mình, không giàu có, nhưng ai trong làng cũng thương quý bà. Vì sao vậy? Vì mỗi ngày bà đều cho đi yêu thương một cách rất tự nhiên. Khi ai đó buồn, bà dành thời gian lắng nghe. Ai đó thiếu, bà sẵn sàng chia sẻ miếng cơm, ly nước. Không mong ai trả lại, không đợi lời cảm ơn. Có lần người ta hỏi bà không sợ mình thiếu sao, cứ cho đi hết vậy? Bà mỉm cười hiền từ. Kỳ lạ lắm, càng cho đi, bà càng thấy lòng mình đầy đủ. Niềm vui của người khác lại trở thành niềm vui của bà. Và thực vậy, mỗi lần cho đi yêu thương, trái tim bà lại được lấp đầy thêm một chút. Cuộc sống cứ vậy trôi qua, giản dị mà đầy ắp niềm vui. Đức Phật từng ví tình yêu thương như ánh sáng ngọn nến. Một ngọn nến dù có thắp sáng hàng ngàn ngọn nến khác, ánh sáng của nó cũng không hề vơi đi. Thậm chí ánh sáng còn rực rỡ hơn, vì niềm vui và hạnh phúc đã được lan tỏa đi xa. Hãy thử bắt đầu bằng những điều nhỏ bé nhất. Một lời hỏi thăm chân tình, một hành động giúp đỡ giản đơn. Từng chút, tình thương sẽ lan rộng, sưởi ấm mọi người quanh mình. Và điều kỳ diệu nhất là người cho đi sẽ luôn nhận lại nhiều hơn mình nghĩ. 24. Không tha thứ cho người khác là trói buộc chính mình. Có người cả đời không tha thứ cho một người từng làm tổn thương mình. Mỗi lần nghĩ đến, tim họ lại đau, tâm lại tức giận. Họ nghĩ rằng làm vậy để người kia phải hối hận. Nhưng thực ra, người khổ nhất là chính là mình.
Một lần nọ, người ấy gặp một vị thiền sư. Nghe câu chuyện, vị thiền sư nhẹ nhàng nói: con nghĩ mình đang trừng phạt người kia, nhưng thực ra con chỉ đang tự trừng phạt bản thân thôi. Hận thù giống như sự dây trói buộc tâm con vào quá khứ, khiến con không thể tiến về phía trước. Tha thứ không phải là bỏ qua lỗi lầm của người khác, cũng không phải vì người kia xứng đáng được tha thứ. Tha thứ là để chính lòng mình được nhẹ nhàng, để bản thân được giải thoát khỏi gánh nặng đau khổ. Tha thứ là món quà mình tự trao cho bản thân. Khi mình buông bỏ hận thù, trái tim mình sẽ được chữa lành và mình mới thực sự sống tự do. Đức Phật dạy rằng, người biết tha thứ là người mạnh mẽ nhất. Tha thứ là biểu hiện của sự bao dung và lòng từ bi sâu sắc. Khi tha thứ, bạn không chỉ cởi trói cho người khác mà còn cởi trói cho chính mình. 25. Hãy đặt mình vào hoàn cảnh người khác trước khi nói, trước khi làm. Có một người quản lý công ty luôn la mắng nhân viên vì những lỗi nhỏ nhặt. Ai cũng sợ ông, nhưng chẳng ai thật lòng kính trọng. Một hôm, ông đi dự một khóa thiền. Ở đó, ông được yêu cầu thử đặt mình vào vị trí nhân viên của mình, sống một ngày với cảm xúc và suy nghĩ của họ. Lần đầu tiên, ông nhận ra mình từng vô tâm, ích kỷ như thế nào. Ông hiểu ra rằng những lời mắng mỏ, chỉ trích của mình không giúp nhân viên tốt hơn mà chỉ khiến họ sợ hãi, lo âu. Ông cũng thấy rõ, ai cũng có cuộc sống riêng, có những áp lực và khó khăn mà người ngoài không thể thấy được. Khi trở về, ông thay đổi hoàn toàn. Mỗi khi muốn nói gì, ông đều tự hỏi, nếu mình là họ, mình sẽ cảm thấy thế nào? Ông bắt đầu biết lắng nghe, biết động viên, biết cảm thông. Dần dần, nhân viên ai cũng yêu mến và tôn trọng ông thật lòng. Đức Phật dạy rằng, chỉ khi đặt mình vào hoàn cảnh người khác, ta mới thực sự thấu hiểu và yêu thương họ. Khi bạn thực hành điều này, bạn sẽ nhận thấy trái tim mình ngày càng rộng mở, bình an hơn rất nhiều. 26. Tình thương thật sự là cho đi mà không đòi lại. Có một người cha già, sống đơn sơ trong một ngôi nhà nhỏ. Tuổi đã cao nhưng vẫn làm việc cực nhọc mỗi ngày. Ông có một người con trai duy nhất, đã trưởng thành và sống ở thành phố lớn. Dù rất nhớ con, nhưng mỗi khi con về thăm, ông luôn nói, con cứ lo công việc, đừng bận tâm cha ổn cả. Ông không bao giờ kể về những vất vả, những lúc ốm đau hay sự cô đơn khi tuổi già. Ông chỉ vui vẻ, lặng lẽ chăm sóc nhà cửa, dành những món ngon nhất cho con mỗi lần trở về. Con ông đôi lúc vô tâm, quên gọi điện về, quên hỏi thăm cha. Nhưng ông chưa từng trách móc, chưa từng đòi hỏi. Ông chỉ thương, chỉ cho đi mà không mong nhận lại bất cứ điều gì. Một lần, người con vô tình đọc được nhật ký của cha. Những dòng chữ đơn giản nhưng khiến anh bật khóc. Cha nhớ con, nhưng cha biết con bận. Chỉ cần con hạnh phúc, cha không mong gì hơn. Anh chợt nhận ra rằng, tình thương thực sự chính là sự cho đi vô điều kiện, không đòi hỏi, không trông đợi. Đức Phật dạy rằng, yêu thương chân thật là khi ta mong người kia được hạnh phúc, cho dù niềm hạnh phúc đó không liên quan đến mình. Đó là tình thương bao la, không ích kỷ, không giới hạn. Hãy thử một lần yêu thương mà không đòi hỏi. Bạn sẽ nhận ra, khi mình buông đi mong cầu, trái tim mình tự nhiên rộng lớn, bình yên lạ thường. 27. Đức Phật chỉ nói một điều, đời là khổ và có cách để hết khổ. Có một người luôn than phiền rằng cuộc sống thật nhiều đau khổ. Khi nhỏ thì khổ vì học hành, lớn lên thì khổ vì kiếm tiền, lập gia đình thì khổ vì lo cho gia đình. Lúc nào người ấy cũng thấy đời đầy những gánh nặng và bất an. Một hôm, người đó gặp được một vị thầy. Thầy lặng lẽ lắng nghe rồi nhẹ nhàng nói,
Cuộc đời vốn dĩ là khổ, nhưng con có quyền chọn cách mình đối diện với cái khổ đó. Đức Phật từng dạy rằng, sinh ra, làm người là chấp nhận những điều bất như ý. Đau khổ là điều tất yếu, nhưng đau khổ không phải để khiến chúng ta tuyệt vọng, mà là để chúng ta học cách hiểu rõ hơn về chính mình. Muốn hết khổ, phải hiểu rõ gốc rễ của nỗi khổ là từ chính tâm mình. Chính những ham muốn, những sân giận, những chấp trước khiến mình mãi quay vòng trong đau khổ. Khi nhận ra điều này, ta sẽ bắt đầu thay đổi cách nhìn, cách nghĩ và cách sống. Phật dạy con đường thoát khổ là hiểu rõ mình, buông bỏ những điều không cần thiết, giữ tâm trong sáng và từ bi. Khi thực hành được điều này, đau khổ sẽ dần vơi đi, hạnh phúc sẽ tự nhiên tìm đến. Và đó chính là con đường giải thoát mà Đức Phật muốn chỉ cho chúng ta. Cảm ơn bạn đã lắng nghe đến tận đây. Hy vọng rằng những lời dạy đơn giản nhưng sâu sắc của Đức Phật đã mang lại chút an yên, chút bình tĩnh cho tâm hồn bạn. Nếu bạn cảm thấy những chia sẻ này hữu ích, thì hãy giúp lan tỏa ánh sáng trí tuệ của Đức Phật đến với nhiều người hơn nữa nhé. Bằng cách nhấn nút thích, chia sẻ video này và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo nhé. Chúc bạn luôn bình an, luôn hạnh phúc và luôn có những ngày thật nhẹ nhàng, thật đẹp.